25 chiến cơ Trung Quốc dòm ngó cuộc tập trận Hán Quang của Đài Loan. Chuyên gia Trung Quốc nêu 3 lý do virus không thể rò rỉ từ Vũ Hán. Mỹ oanh kích nhằm khiến 10 dân thường tử nạn, các nghị sĩ phẫn nộ ông Biden. Tướng Milley qua mặt Ngoại trưởng và Cố vấn an ninh để mật báo cho Trung Quốc. Hàng vạn người di cư ngủ la liệt dưới gầm cầu nối giữa Mexico với Mỹ. Cũng tại Mỹ, triệu phú bị buộc tội sát hại bản thân để che đậy vụ mất tích của vợ cũ. Động đất hàng loạt, 35.000 người chuẩn bị sơ tán khi núi lửa phun trào. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNZ. Mười máy bay chiến đấu Trung Quốc tiến vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan hôm thứ Sáu ngày 17 tháng 9, theo cơ quan phòng vệ của hòn đảo mới đây cho biết. Tổng cộng trong 5 ngày, Đài Loan tiến hành cuộc diễn tập bắn đạn thật mang tên Hán Quang lớn nhất năm. Trung Quốc đã điều động tới 25 chiến đấu cơ bủa vây, rình rập, trong đó có khoảng 10 chiếc băng qua kênh Ba Sĩ ngăn giữa Đài Loan với Philippines, còn một số khác uy hiếp vùng biển phía đông hòn đảo Từ Trị. Để ứng phó với sự đe dọa hầu như mỗi ngày của máy bay Trung Quốc, cơ quan phòng vệ Đài Loan lên kế hoạch chi ngân sách bổ sung 240 tỷ Đài tệ, tương đương với 8,7 tỷ đô la, sản xuất đại trà và nâng cấp nhiều loại tên lửa tầm xa. Chuyên gia Tô Tử Vân tại Viện Nghiên cứu An ninh Đài Loan cho biết, tên lửa tầm xa là phần quan trọng nhất trong chiến lược phi đối xứng, chi phí sản xuất chúng rẻ hơn máy bay hay tàu chiến, nhưng vẫn đủ sức răn đe và phản công Trung Quốc một cách hiệu quả. Giáo sư Từ Nghĩa Cường, Viện trưởng Viện Khoa học Tự nhiên thuộc Đại học Công nghệ Hóa học Bắc Kinh, người từng tham gia cộng tác với WHO điều tra nguồn gốc COVID-19 ở Vũ Hán, mới đây cho biết trên đài nhà nước CGTN nêu 3 lý do vì sao virus corona không thể rò rỉ từ phòng thí nghiệm Vũ Hán. Chúng ta cùng nghe thử xem 3 lý do này thuyết phục đến mức độ nào. Thứ nhất, ông Đường lập luận dựa trên khía cạnh lịch sử. Từ trước đến nay, tất cả virus hay mầm bệnh lọt khỏi phòng thí nghiệm đều là vì có người đã thu thập hay nghiên cứu chúng. Đó là những thứ tồn tại ở phòng thí nghiệm và mọi người biết về chúng. Các vụ rò rỉ là do tai nạn hoặc sai lầm trong xử lý và quản lý mầm bệnh. Thế nhưng, khi dịch bệnh càn quét Vũ Hán, chẳng có phòng thí nghiệm nào ở thành phố này biết về loại virus, cũng không có phòng thí nghiệm nào nghiên cứu chủng virus đó. Vì vậy, tình huống ở Vũ Hán khác xa với những vụ virus rò rỉ trong lịch sử. Nguyên nhân thứ hai, ông Đường cho rằng Viện Virus học Vũ Hán được xây dựng theo tiêu chuẩn quốc tế. Đây là một trong những viện nghiên cứu hiện đại nhất Trung Quốc, với mức độ quản lý vô cùng nghiêm ngặt. Xét trên việc kiểm soát an toàn như vậy, không thể có chuyện virus bị rò rỉ. Lý do thứ ba, ông Đường tuyên bố, sau khi dịch bệnh bùng phát, chính quyền địa phương và cả Viện Vũ Hán đã xét nghiệm toàn bộ nhân viên cũng như điều tra tình trạng sức khỏe của họ. Kết quả, vào thời điểm dịch bùng phát ở Vũ Hán, không có ai ở viện nghiên cứu nhiễm COVID-19, mặc dù số ca nhiễm ở thành phố khi đó tương đối cao. Các nghị sĩ Cộng hòa tức giận và đồng loạt chỉ trích chính quyền Tổng thống Joe Biden vào hôm thứ Sáu ngày 17 tháng 9, sau khi quân đội Mỹ thừa nhận vụ không kích bằng máy bay không người lái gây thiệt mạng cho 10 dân thường vô tội gần sân bay Kabul hôm 29 tháng 8. Trên thực tế, không có bất kỳ phiến quân IS nào bị triệt hạ trong đòn oanh kích này. Các nghị sĩ nhấn mạnh, vụ việc là một bằng chứng cho thấy chính quyền của ông Biden xử lý rút quân khỏi Afghanistan theo cách không thể tồi tệ hơn và góp phần khiến cho chính quyền Kabul do Mỹ hậu thuẫn nhanh chóng sụp đổ để cho quyền lực rơi gọn vào tay Taliban. Nghị sĩ Carlos Gimenez, bang Florida, thành viên Ủy ban An ninh Nội địa tại Hạ viện, chỉ trích ông Biden khi Tổng thống ra sức bảo vệ cho kế hoạch rút quân của mình. Nghị sĩ bày tỏ, ông Biden hôm 31 tháng 8 nói rằng nhiệm vụ rút quân khỏi Afghanistan đã diễn ra vừa vặn theo kế hoạch. Trên thực tế, nhiều người Mỹ đã mắc kẹt ở Afghanistan, dân thường lại thiệt mạng trong vụ oanh kích sai lầm. Vậy mà gọi là nhiệm vụ theo kế hoạch hay sao? Nghị sĩ Rex Keller, bang Pennsylvania kêu gọi những ai tính toán sai lầm về vụ oanh kích cần phải chịu trách nhiệm. Nghị sĩ khẳng định, lại thêm một hậu quả khủng khiếp nữa của chính quyền Biden trong quá trình rút quân, phải có ai chịu trách nhiệm cho điều này đi chứ? Nghị sĩ Michelle, bang California cũng cho rằng vụ oanh kích là một thất bại, một thảm kịch vô tri vô cảm đến đáng kinh ngạc. Trước đó, tướng Kenneth McKenzie, chỉ huy Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ đã lên tiếng thông báo về vụ oanh kích tàn khốc. Ông nói, đó là một sai lầm và tôi xin gửi lời xin lỗi sâu sắc. Rõ ràng, giới tình báo của chúng tôi đã báo cáo sai về mục tiêu là chiếc Toyota màu trắng. Vị tướng cho biết, Bộ Quốc phòng Mỹ đã tự nguyện bồi thường cho gia đình các nạn nhân vô tội.
Trong một sự kiện khác gây chấn động chính trường Mỹ, đài Fox News cho hay, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ Mark Milley đã thông báo cho Ngoại trưởng, khi đó là ông Mike Pompeo, và Cố vấn An ninh Quốc gia Robert O'Brien về cuộc gọi với Thượng tướng Trung Quốc Lý Tắc Thành trong mấy tháng cuối cùng dưới nhiệm kỳ Tổng thống Donald Trump. Ông Pompeo và ông O'Brien nói họ không hay biết về thông tin tình báo Trung Quốc nghi ngờ Tổng thống Trump có thể phát động tấn công hạt nhân. Tướng Milley được cho là đã liên hệ với tướng Trung Quốc, cam kết sẽ cảnh báo trước nếu ông Trump ra lệnh tấn công. Trước lùm xùm nói trên được tiết lộ trong quyển sách Hiểm họa và hàng loạt báo đài Mỹ trích đăng. Tổng thống Biden đã lên tiếng bảo vệ tướng Milley. Nhà lãnh đạo Mỹ khẳng định, tôi tin tưởng tuyệt đối tướng Milley. Trong khi đó, văn phòng của ông Milley cho rằng việc liên lạc thường xuyên với tướng lĩnh quân đội trên toàn thế giới, bao gồm Trung Quốc và Nga, là điều cần thiết. Những cuộc gọi của ông ấy với Trung Quốc và những bên khác vào tháng 10 và tháng 1 là nhằm thực hiện nghĩa vụ trấn an các bên, duy trì sự ổn định chiến lược. Tất cả các cuộc gọi đều được báo cáo và hợp tác chặt chẽ với Bộ Quốc phòng, thể hiện sự chính trực. Các nghị sĩ Cộng hòa được dự đoán sẽ gây áp lực dồn dập cho tướng Milley về những cuộc gọi đáng ngờ với phía Trung Quốc khi vị tướng ra điều trần trước Ủy ban Thượng viện vào ngày 28 tháng 9 sắp tới đây, liên quan đến vụ rút quân hỗn loạn của chính quyền ông Biden khỏi Afghanistan. Người Haiti đang ồ ạt chạy trốn khủng hoảng chính trị và 2 vụ thiên tai bão lũ động đất xảy ra liên tiếp. Hậu quả là hơn 10.000 người di cư đang ngủ la liệt trên mặt đất xung quanh trại tị nạn dưới một cây cầu ở miền nam bang Texas, Mỹ vào hôm 17 tháng 9. Họ đói khát, tuyệt vọng và tình cảnh này đặt ra bài toán hóc búa về cứu trợ nhân đạo cho chính quyền của Tổng thống Joe Biden. Vấn đề di cư cũng hâm nóng chính trường Mỹ. Nghị sĩ Cộng hòa bang Texas, ông Tony Gonzalez vừa đến thị sát khu vực biên giới và tuyên bố chẳng có bức tường biên giới nào ở đây hết, tất cả đơn thuần là sự hỗn loạn. Người Haiti hiện đang cùng với người di cư từ Cuba, Venezuela và Nicaragua tá túc dưới gầm cầu Del Rio, nối giữa Mexico với miền nam Texas. Họ ngủ giữa trời với tấm chăn mỏng nếu không tìm được vài túp lều tạm bợ. Dự báo dòng người di cư sẽ tiếp tục bất chấp nguy hiểm để thực hiện hành trình dài từ Nam Mỹ và vùng Caribe, băng qua Mexico đến xứ sở cờ hòa. Robert Dutch, người thừa kế khối bất động sản lớn ở New York và là nghi phạm chính trong vụ mất tích bí ẩn của vợ cũ, mới đây đã bị kết tội giết người cấp độ 1 liên quan đến cái chết của người bạn lâu năm Susan Berman, bị cáo đối diện án tù chung thân. Các công tố viên cáo buộc bị cáo đã bắn tử vong bà Berman tại thời điểm chưa rõ vào năm 2000. Để ngăn cản bạn mình sửa lời khai với cảnh sát về vụ mất tích vào năm 1982 của vợ cũ là bà Kathy. Các công tố viên còn cho rằng triệu phú Dutch đã sát hại vợ cũ Kathy và lên kế hoạch bỏ trốn khỏi đất nước sau khi phim tài liệu của đài HBO tái hiện quy trình gây án. Trong một vụ án khác ở Texas, ông Dutch thừa nhận đã sát hại hàng xóm Maurice Lake nhưng nói rằng chỉ nhằm tự vệ, sau đó ông được trắng án. Phó luật sư quận Solly Quinn nói trước bồi thẩm đoàn, ông Dutch luôn được hưởng đặc quyền của một triệu phú và không ngại sát hại nạn nhân, biết rằng mình có đội ngũ luật sư hậu thuẫn phía sau. Luật sư kêu gọi không thể để kẻ tâm thần ái kỷ này thoát khỏi những tội lỗi mà y đã gây ra. Bên bị cáo bào chữa rằng nghi án sát hại bản thân thì thiếu vật chứng, còn nghi án sát hại vợ cũ lại chẳng có bằng chứng nào. Thi thể của bà Kathy chưa bao giờ được tìm thấy. Tuy nhiên, gia đình bà Kathy cho biết họ và người phụ nữ quá cố vẫn chờ đợi một ngày nào đó công lý sẽ đến dù muộn màng. Nga cần thiết làm việc với chính phủ tạm thời của Taliban ở Afghanistan, đó là tuyên bố của Tổng thống Vladimir Putin tại cuộc họp của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO diễn ra hôm thứ Sáu ngày 17 tháng 9. Trong cuộc họp, lãnh đạo Nga, Trung Quốc, Pakistan và một số nước khác trong khu vực cùng nhau kêu gọi Mỹ làm việc với Taliban, cũng như hãy viện trợ nhân đạo cho Afghanistan. Tuy nhiên, các nhà lãnh đạo cũng khuyến nghị Taliban cải thiện bộ máy chính quyền trở nên đa dạng hơn. Taliban chiếm quyền kiểm soát lãnh thổ Afghanistan một cách thần tốc. Tuy nhiên, để điều hành và vực dậy đất nước vừa trải qua 40 năm xung đột không phải là chuyện dễ dàng, có thể tiến hành trong một sớm một chiều. Hiện giờ, Afghanistan đối mặt với tình trạng chính trị và an ninh bất ổn, hệ thống kinh tế và y tế đang lao tới bờ vực sụp đổ. Hơn 18 triệu người dân, tương đương phân nửa dân số Afghanistan, cần được giúp đỡ khẩn cấp vì là nạn nhân của xung đột hay hạn hán đói nghèo. Một tháng sau khi Taliban kiểm soát Kabul, người dân đã bắt đầu bớt hoang mang và dần trở lại các điểm công cộng, bao gồm công viên, khu vui chơi. Anh Aziz nói với Reuters khi đang đi dạo công viên. Lúc Taliban mới tới thủ đô, mọi người nghĩ rằng nên đóng cửa tất cả các công viên. Nhưng hiện tại, chúng ta đang thấy đàn ông, phụ nữ và trẻ em đi dạo tại đây. Một du khách khác tên Khadim chia sẻ, mọi người dường như vui vẻ và thoải mái hơn so với tuần trước. Taliban đang duy trì diện mạo khá ôn hòa trong lần trở lại nắm quyền này, nhưng gần đây vẫn có nhiều báo cáo về trả thù, bạo lực, đàn áp người biểu tình, bóp nghẹt quyền phụ nữ và quyền tự do ngôn luận.
Mỹ và phương Tây nghi ngờ các cam kết tôn trọng nhân quyền mà Taliban đã đặt ra. Theo đó, các lệnh trừng phạt sẽ áp dụng hay không là tùy thuộc vào hành động thực tế của Taliban. Một phiên tòa đáng chú ý vừa diễn ra tại thủ đô Viên của Áo hôm 17 tháng 9, trong đó các quan chức chính phủ bị cáo buộc ứng phó quá chậm chạp với ổ dịch Covid-19 bùng phát tại khu trượt tuyết Iker vào đầu năm 2020. Đó là ổ dịch lớn nhất nước Áo, góp phần khiến virus lây lan khắp châu Âu. Hàng trăm người Áo mắc Covid-19 và hàng ngàn du khách nước ngoài khẳng định họ cũng bị lây nhiễm. Một số du khách mô tả các quán bar đông đúc tại khu trượt tuyết chẳng khác nào là óc virus. Sau đó, hàng chục hồ sơ kiện tụng dân sự được các nhóm bảo vệ người tiêu dùng nộp lên tòa chống lại chính phủ Áo. Vợ và con trai của một bệnh nhân qua đời vì Covid-19 sau khi bị lây nhiễm ở khu trượt tuyết cũng kiện chính phủ đòi bồi thường 100.000 euro. Tổ chức tư nhân Hiệp hội Bảo vệ người tiêu dùng VSV cho rằng chính phủ đã xử lý sai lầm với ổ dịch Covid-19. Dường như các quan chức đã gây áp lực cho ngành du lịch khi các ca Covid-19 mới bị phát hiện. Các hộ kinh doanh rất chần chừ trong việc đóng cửa, ngăn virus lây lan. Đáp lại, quan chức tỉnh Tyrol nói họ đã phản ứng phù hợp với tình huống lúc bùng dịch. Cơ quan công tố Liên bang Áo không bình luận về vụ kiện đang diễn ra. Chính phủ Áo bày tỏ cảm thông với các nạn nhân và gia đình, nhưng phủ nhận các cáo buộc họ đã hành động quá chậm. Có tổng cộng 5 người, bao gồm 4 quan chức địa phương, đang bị điều tra. Hồ sơ đã được gửi tới Bộ Tư pháp Áo, nhưng chưa rõ họ có bị khởi tố hình sự hay không. Các hoạt động địa chất phức tạp gần đây trên đảo La Palma thuộc quần đảo Canary ngoài khơi Tây Ban Nha đã có chiều hướng giảm xuống. Tuy nhiên, giới chức hôm thứ Sáu ngày 17 tháng 9 vẫn ban hành mức cảnh báo vàng đối với một nửa dân số hòn đảo về nguy cơ núi lửa phun trào. Các nhà khoa học đã ghi nhận hơn 4.000 dư chấn ở vườn quốc gia Cumbervisa ở phía nam hòn đảo, khiến giới chức ban hành cảnh báo vàng, mức cao thứ hai trên thang đo 4 cấp vào hôm 14 tháng 9. Lệnh cảnh báo yêu cầu khoảng 35.000 người sống gần núi lửa cần chuẩn bị sẵn sàng đồ đạc và lập tức di tản khi có báo động núi lửa phun trào. Một hiện tượng gọi là động đất hàng loạt thường xảy ra ở các chuỗi đảo núi lửa như quần đảo Canary. Tuy nhiên, chuyên gia cảnh báo điều bất thường đang diễn ra. Cụ thể, nhà nghiên cứu núi lửa Eduardo Suarez từ Viện Địa lý Tây Ban Nha đã chia sẻ, thông thường động đất xảy ra ở lớp vỏ và lớp phủ của trái đất với độ sâu khoảng 20 km, nhưng hiện giờ tâm chấn nhiều nơi chỉ cách mặt đất từ 1 đến 3 km. Mặt khác, hơn 11 triệu mét khối magma đã trào ra khỏi miệng núi lửa Cumbervisa, bằng 1/4 so với lượng magma trong vụ phun trào núi lửa gần đây nhất vào năm 1971. Bão Chan-thu đang càn quét vùng ven Thái Bình Dương ở miền Trung về miền Đông Nhật Bản vào hôm 18 tháng 9, gây mưa lớn, gió giật mạnh và đã có ít nhất 6 người bị thương. Dự báo bão di chuyển theo hướng đông và suy yếu dần vào cuối ngày hôm nay. Tuy nhiên, Cục Khí tượng Nhật Bản vẫn cảnh báo nguy cơ xảy ra lở đất, ngập lụt và sóng đánh cao, đặc biệt ở các khu vực miền Bắc và Đông Bắc. Hôm qua, bão đổ bộ Nhật Bản khiến 6 người bị thương tại tỉnh Wakayama. Gió mạnh làm tốc mái khoảng 50 ngôi nhà và một thiếu niên bị thương do mảnh vỡ cửa sổ văng trúng. Trên đảo Kyushu, dịch vụ tàu hỏa bị gián đoạn diện rộng và nhiều chuyến bay bị hủy. Hơn 7.000 hộ dân đã bị mất điện tạm thời. Trong vòng 24 giờ sau khi bão đổ bộ đến sáng mai ngày 19 tháng 9, cơn bão dự kiến gây mưa lớn đến 250 mm ở vùng Tokai, miền Trung Nhật Bản. Khu vực thủ đô Tokyo và vùng lân cận cũng hứng lượng mưa lên đến 180 mm. Ngư dân Stefanos mở vỏ một con sò nhặt lên từ biển Aegean của Hy Lạp và phát hiện bên trong trống rỗng. Sau mùa hè nóng bỏng rát, nhiệt độ nước biển tăng cao, ngư dân nói rằng có vẻ như các loài trai sò đều bị nấu chín trong lòng đại dương. 25 năm nuôi trai sò, chúng tôi chưa từng hình dung về cảnh tượng này, trích lời Stefanos nói từ chiếc thuyền của mình trên vịnh Thermac, nơi sản xuất chính động vật thân mềm ở Hy Lạp. Vervitis, chủ tịch một hiệp hội trai sò địa phương bày tỏ, đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy hiện tượng các loài có vỏ chết hàng loạt. Mấy năm trước, thiệt hại vẫn nằm trong tầm kiểm soát, nhưng hiện giờ có vẻ khủng hoảng biến đổi khí hậu đã ập tới rồi. Nhiệt độ tăng lên hơn 45 độ C ở Hy Lạp vào tháng 7 và nhiệt độ nước biển chạm mốc 28 độ C, gây hại nghiêm trọng cho ngành thủy sản Hy Lạp. Lính cứu hỏa đã quấn dây bạc chống cháy xung quanh những cây cổ thụ già cỗi và to lớn bậc nhất thế giới để ngăn chúng biến thành ngọn đuốc khổng lồ trong lúc lửa cháy rừng đang lan nhanh tới vườn quốc gia Sakura thuộc bang California. Trong những lão cổ thụ được bảo vệ có cả cái cây lớn nhất thế giới, cao gần 84 m, đường kính gốc gần 11 m. Cháy rừng vẫn liên tục lan rộng khắp nhiều bang miền Tây nước Mỹ và vườn quốc gia Sakura trong tuần này đã bị khói bao phủ dày đặc. Đám cháy được coi là KNP, hình thành từ hai đám cháy cạnh nhau, đã thiêu đốt hơn 3.600 hecta đất rừng vào cuối ngày thứ Năm. Và hiện đám cháy cách khu rừng vĩ đại của vườn quốc gia chỉ 1,6 km.
Bộ tình huống khẩn cấp Nga và các tình nguyện viên đã cùng nhau giải cứu một bé cá voi sát thủ mắc kẹt ở vùng nước cạn vào hôm 16 tháng 9. Con cá voi dường như đi săn nhưng chưa có nhiều kinh nghiệm nên tiến quá gần bờ biển và bị mắc cạn. Nhóm cứu hộ dành ra nhiều giờ đồng hồ ở vùng biển cực lạnh, cố gắng cung cấp nước liên tục để giúp cứu sống con vật. Con cá voi hoảng loạn cũng gây nguy hiểm cho những người xung quanh vì nó nặng hơn 500 kg và rồi thủy triều dâng lên, con cá bơi về với mẹ trong khi các tình nguyện viên reo hò và vỗ tay. Năm 2020, cá voi sát thủ được xếp vào nhóm loài vật quý hiếm và nguy cấp ở Nga. Động thái này diễn ra sau một vụ bê bối về bắt cá voi để nuôi giải trí, gây phẫn nộ dư luận nước Nga và quốc tế. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FPNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.